COVID-19 hôm nay, ca mắc mới ở mức cao, hơn 11.000 bệnh nhân ra viện. Ngày 26 tháng 9, Bộ Y tế cho biết cả nước ghi nhận 10.011 ca mắc mới COVID-19, 11.477 bệnh nhân khỏi bệnh, số mắc mới có dấu hiệu giảm nhưng vẫn ở mức cao, số ca tử vong giảm. Tính từ 17 giờ ngày 25 tháng 9 đến 17 giờ ngày 26 tháng 9, trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh COVID-19 ghi nhận 10.011 ca nhiễm mới trong nước, tăng 329 ca so với ngày trước đó tại 35 tỉnh, thành phố, có 5.313 ca trong cộng đồng, cụ thể, tại thành phố Hồ Chí Minh, 5.121, Bình Dương, 3.332, Đồng Nai, 746, Long An, 171, Kiên Giang, 99, An Giang, 81, Tiền Giang, 63, Cần Thơ, 52, Đắk Lắk, 49, Hà Nam, 49, Khánh Hòa, 38, Tây Ninh, 37, Bình Phước, 27, Quảng Bình, 24, Gia Lai, 17, Bình Định, 14, Ninh Thuận, 12, Đồng Tháp, 10, Bình Thuận, 9, Đà Nẵng, 8, Phú Yên, 7, Hậu Giang, 6, Bà Rịa, Vũng Tàu, 5, Bạc Liêu, 5, Quảng Trị, 4, Cà Mau, 3, Đắk Nông, 3, Vĩnh Long, 3, Quảng Ngãi, 3, Nghệ An, 3, Lâm Đồng, 2, Quảng Nam, 2, Thừa Thiên Huế, 2, Thanh Hóa, 2, Hà Nội, 2, các địa phương ghi nhận số ca nhiễm tăng cao so với ngày trước đó. Thành phố Hồ Chí Minh, 1075, Đắk Lắk, 40, Gia Lai, 17. Trung bình số ca nhiễm mới trong nước ghi nhận trong 7 ngày qua là 9.938 ca ngày. Kể từ đầu dịch đến nay, Việt Nam có 756.689 ca nhiễm, đứng thứ 44 phần 222 quốc gia và vùng lãnh thổ, trong khi với tỷ lệ số ca nhiễm 1 triệu dân, Việt Nam đứng thứ 154 phần 222 quốc gia và vùng lãnh thổ, bình quân cứ 1 triệu người có 7.689 ca nhiễm. Đợt dịch thứ 4, từ ngày 27 tháng 4 năm 2021 đến nay, số ca nhiễm mới ghi nhận trong nước là 752.185 ca, trong đó có 522.747 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh. Có 16 phần 62 tỉnh, thành phố đã qua 14 ngày không ghi nhận trường hợp nhiễm mới trong nước. Bắc Kạn, Tuyên Quang, Lai Châu, Hòa Bình, Yên Bái, Hà Giang, Thái Nguyên, Điện Biên, Vĩnh Phúc, Hải Phòng, Phú Thọ, Ninh Bình, Nam Định, Bắc Giang, Thái Bình, Lạng Sơn. Có 5 tỉnh, thành phố không có ca lây nhiễm thứ phát trên địa bàn trong 14 ngày qua: Quảng Ninh, Lào Cai, Hà Tĩnh, Kon Tum, Hải Dương. Các địa phương ghi nhận số nhiễm tích lũy cao trong đợt dịch này: Thành phố Hồ Chí Minh 371.660, Bình Dương 200.196, Đồng Nai 45.667, Long An 31.789, Tiền Giang 13.787. Về tình hình điều trị, trong ngày có 11.477 bệnh nhân được công bố khỏi bệnh, nâng tổng số ca được điều trị khỏi lên 527.926 ca. Theo thống kê sơ bộ, số bệnh nhân nặng đang điều trị là 4.321 ca, trong đó, thở oxy qua mặt nạ 2.723, thở oxy dòng cao HFNC 728, thở máy không xâm lấn 119, thở máy xâm lấn 719, ECMO 32. Về số bệnh nhân tử vong trong ngày, tổng hợp số liệu tử vong do các sở y tế công bố trên CDC KCB, Việt Nam ghi nhận 184 ca tử vong tại thành phố Hồ Chí Minh, 131, Bình Dương 26, Đồng Nai 9, Long An 4, An Giang 4, Tây Ninh 2, Kiên Giang 2, Tiền Giang 2, Đà Nẵng 1, Bà Rịa, Vũng Tàu 1, Nghệ An 1, Quảng Ngãi 1. Trung bình số tử vong ghi nhận trong 7 ngày qua là 213 ca ngày. Tổng số ca tử vong do COVID-19 tại Việt Nam tính đến nay là 18.584 ca, chiếm tỷ lệ 2,5% so với tổng số ca mắc và cao hơn 0,4% so với tỷ lệ tử vong do COVID-19 trên thế giới, 2,1%. Về tình hình tiêm chủng, trong ngày 25 tháng 9 có 787.838 liều vaccine phòng COVID-19 được tiêm. Như vậy, tổng số liều vaccine đã được tiêm là 38.367.246 liều, trong đó tiêm một mũi là 30.420.963 liều, tiêm mũi 2 là 7.946.283 liều.